Chào mừng các bạn đến với trò chơi Bước chân vui nhộn. Để biết được cách chơi và luật chơi, các bạn lắng nghe tớ nói về cách chơi và luật chơi nhé. Cô giáo đã chuẩn bị một bản nhạc. Các bạn hãy nghe nhạc và thể hiện động tác nhảy theo cảm nhận âm nhạc của mình. Luật chơi: bạn nào không thực hiện được đúng yêu cầu, bạn đó sẽ phải nhảy lại bản nhạc đó một mình nhé. Các bạn sẵn sàng để tham gia trò chơi chưa nào? 1, 2, 3, trò chơi bắt đầu!